Ok, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Camtech. Và ở trong video lần trước là ở video số 1 của trong series build PC như thế nào ấy, thì mình đã giới thiệu cho các bạn cách làm sao để các bạn có thể lựa chọn được một mẫu CPU phù hợp cho nhu cầu làm phim của mình, từ render cho đến làm màu cho đến làm VFX, SFX các thứ vân vân. Thì ở trong video ngày hôm nay, có nghĩa là video thứ 2 trong series là build PC, thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn là cách làm sao để các bạn có thể chọn được một chiếc card đồ họa phù hợp cho nhu cầu làm phim của mình. Và cũng như là ở trong video lần trước thôi, chúng ta sẽ phải phân ra để chính là nhu cầu của các bạn sẽ là như thế nào. Các bạn làm về phim nhưng mà các bạn làm cắt ghép hình ảnh này, các bạn làm màu, các bạn làm hiệu ứng chuyển cảnh, hay là các bạn làm VFX, các bạn làm SciFX, hay là các bạn render vân vân. Cái này nó sẽ là phụ thuộc vào cái nhu cầu của bạn, thế nên chúng ta cũng sẽ phân tích ở trên từng nhu cầu riêng. Nguyễn Công PC xin hân hạnh được đồng hành cùng Amtech. Nếu như các bạn đang muốn tìm mua cho mình một bộ PC để làm đồ họa 3D, để làm video, hay là để render, hay bất kỳ một công việc gì, hay thậm chí là cả chơi game, thì các bạn hãy đến ngay với cả Nguyễn Công để tìm mua cho mình một bộ PC tốt nhất. Đối với nhu cầu đầu tiên đấy chính là làm màu này, cắt ghép hình ảnh, rồi các bạn thêm một vài hiệu ứng chuyển cảnh, rồi là hiệu ứng nhẹ nhàng trong phần mềm, thì chúng ta sẽ sử dụng những phần mềm như là Adobe Premiere và DaVinci Resolve. Với Adobe Premiere thì nó sẽ có điểm mạnh thì chính là các bạn sẽ có một cái kho hiệu ứng rất là nhiều. Các bạn làm hiệu ứng các thứ rất là dễ, về việc cân màu thì nó sẽ là không quá là ngon. Và đối với Adobe Premiere thì thực sự là các bạn gần như chỉ có sự lựa chọn duy nhất, đấy chính là card đồ họa của Nvidia. Nếu mà các bạn muốn làm hiệu ứng rồi các bạn muốn preview tốt thì gần như chỉ có các bạn có duy nhất là sự lựa chọn đấy chính là về card đồ họa của Nvidia mà thôi. Còn nếu mà các bạn lựa chọn card đồ họa của AMD ấy, thì nó sẽ rất là dở, bởi vì điển hình như là con Radeon 7. Nếu mà các bạn có làm về Adobe Premiere thì hiệu năng preview của nó cũng không bằng con RTX 2060, còn chưa nói gì đến con RTX 2080. Và cái này các bạn phải nhớ. Và khi mà mình add một đống hiệu ứng liên quan đến như kiểu denoise, liên quan đến ultra key, liên quan đến kiểu sharpen các thứ vân vân á, thì con Radeon 7 nó còn kiểu tụt lại xa hơn nữa ấy. Kiểu với những cái hiệu ứng này ấy, nó gần như là chỉ có cả của Nvidia thì các bạn mới có thể là preview tốt mà thôi. Và đương nhiên tốt nhất thì các bạn sẽ nên lựa chọn đến là RTX 2080, hoặc là nếu mà kinh phí các bạn không có quá nhiều thì RTX 2060 sẽ là một sự lựa chọn tốt đấy. Tiếp đến, nếu như nhu cầu chính của các bạn là cân màu ấy, thì cân màu chắc chắn các bạn sẽ nghĩ đến ngay đấy chính là DaVinci Resolve. Và lúc này thì AMD mới thực sự gọi là bung lụa với cả sức mạnh phần cứng của mình. Và đối với DaVinci Resolve thì con Radeon 7 cực kỳ mạnh, và thậm chí nó còn nhỉnh hơn là con RTX 2080 Ti khi mà các bạn cân màu. Mà chưa hết nhé, đối với card đồ họa của AMD các bạn còn được support một cái nữa, đấy chính là hệ màu 10 bit từ phần cứng. Thế nên là khi các bạn cân màu ở trên DaVinci Resolve, màu mà nó sẽ xuất ra nó rất là chuẩn. Và khi mà các bạn làm được cái như vậy thì AMD có thể nói là một trong những chiếc card đồ họa có khả năng cân màu trên giá thành cực kỳ tốt. Và các bạn nên để ý điều này. Thì chung quy lại các bạn sẽ có gì? Nếu mà các bạn làm hiệu ứng, các bạn muốn preview tốt thì đương nhiên card đồ họa của Nvidia đấy chính là dòng RTX hay dòng GTX nó sẽ làm rất là tốt. Nhưng nếu mà các bạn muốn cân màu chuẩn và làm DaVinci Resolve nó phải nhanh, thì đương nhiên card đồ họa của AMD và điển hình là con Radeon 7 nó rất là ngon, hoặc là con Vega 64 cũng rất là tốt. Vậy Quadro ở trong mấy cái tác vụ như là cân màu, rồi là cắt ghép, rồi là các thứ vân vân, thì mấy con Quadro nó sinh ra để làm gì? Thì thực ra ấy, mấy con Quadro làm mấy cái này nó không ngon. Quadro nó chỉ ngon khi mà nó có 10 bit để làm với cả Adobe Premiere, nhưng mà giá của nó quá là chát đi. Thì tầm giá đấy mình thà mình mua một con RTX 2080 Ti, xong rồi là mình kiểu chịu khó mình cân màu ở bên DaVinci, sau mình chuyển qua Premiere mình dùng. Chứ mua mấy con Quadro thực sự là nếu mà so với phần cứng để làm mấy cái này thì nó rất là đắt. Nhưng mà Quadro nó sẽ có một cái khác mà những con card đồ họa như là RTX, GTX hay là card đồ họa AMD không làm được. Đấy chính là khả năng capture và phục vụ cho truyền hình rất tốt. Quadro nó có hỗ trợ một cái, các bạn nếu để ý ở trên card đồ họa của Quadro ấy, nó có một cái chân bé bé, cái chân Quadro Sync ấy. Đấy, cái chân đấy nó hỗ trợ các bạn việc cái capture hình ảnh rất là tốt. Và lúc này các bạn sẽ có hai cái card đồ họa, các bạn cắm hai con Quadro, một con để capture hình ảnh, một con để xử lý hình ảnh.
Và lúc này khi mà các bạn làm ở trong cái môi trường là truyền hình hoặc là các bạn cần xuất nhiều màn hình các thứ thì lúc này Quadro nó mới làm tốt. Còn nếu mà các bạn chỉ có làm phim cắt ghép làm màu đơn thuần thì các đồ họa GTX hoặc là các đồ họa của AMD như là Radeon nó sẽ là làm tốt hơn. Sau tác vụ là cân màu rồi là cắt ghép làm hiệu ứng nhẹ nhàng vân vân thì chúng ta sẽ đến một cái khác nó nặng nề hơn, nó kiểu professional hơn và nó sẽ dành cho những ai kiểu làm phim mà chuyên nghiệp ấy. Đấy chính là VFX và SFX. SFX nói chung nhá. Là VFX và SFX. Thì lúc này các bạn sẽ lựa chọn card đồ họa ra sao? Thì đến lúc này thì chúng ta cũng sẽ chia ra, đấy chính là card GeForce, card của AMD Radeon và card đồ họa Quadro. Đối với card đồ họa GTX thì các bạn có thể dùng để làm gì? Thì đương nhiên nó sử dụng ở trên nền tảng CUDA, và nền tảng CUDA là nền tảng được các phần mềm làm về 3D, các phần mềm làm về mô phỏng support rất là nhiều. Ví dụ Cinema 4D, rồi Octane, Redshift, Maya support cho cả RTX và GTX cực kỳ ngon, và hiệu năng xử lý render hay là preview ở trên những card đồ họa của GeForce cực kỳ ngon, và nó gần như là vượt trội so với cả mấy con Quadro nếu so cùng một tầm tiền. Và card đồ họa của AMD thì nó chỉ ngon ở trong Blender. Nhưng mà khi chúng ta nói đến là RTX và GTX mà khi chúng ta làm về Octane rồi là làm Cinema 4D các thứ ấy, thì chúng ta sẽ phải phân tích thêm một cái nữa. Đấy chính là ở trong mấy con RTX các bạn có Ray Tracing. Lúc này các bạn chắc là các bạn sẽ nghĩ đấy chính là đối với Ray Tracing nó hoạt động ở trên nền DirectX 12 thì mấy con GTX cũng có thể xử lý được Ray Tracing chứ sao? Đúng, chính xác nếu mà nó áp dụng vào game. Nhưng mà ở trong mấy cái phần mềm mà kiểu dựng phim các thứ ấy thì nó không đúng lắm. Và bởi vì đấy chính là mấy con RTX nó support cái nhân Ray Tracing Core ở ngay từ bên trong phần cứng. Thế nên là việc nó xử lý được ánh sáng, nó xử lý về góc chiếu các thứ vân vân ấy, nó rất là nhanh và hoàn toàn vượt trội so với cả đám GTX. Nếu xét về hiệu năng thuần, mình xét ở đây đại diện đấy chính là Cinema 4D và Octane nhé. Thì nếu mà các bạn xét hiệu năng thuần, con RTX 2080 và con GTX 1080 Ti như nhau, chênh lệch không nhiều, cho là như nhau luôn. Nhưng mà khi các bạn kích hoạt được cái Ray Tracing lên á, nó là một vấn đề khác hoàn toàn. Hiệu năng preview của các bạn nhanh hơn rất nhiều, khả năng preview real time ở trên Octane nó cực kỳ nhanh. Nếu mà ở trên những con GTX 1080, GTX 1080 Ti, khi các bạn xoay cam và nếu mà các bạn muốn preview kiểu như là các bạn dựng hình và nó cho hình ảnh render thực ở ngay bên cạnh ấy, thì khi mà các bạn xoay cam hoặc là xoay góc độ của nó sẽ có độ delay rất là lớn. Nhưng mà đối với những con như là con RTX 2080, con RTX 2080 Ti thì cái độ delay của nó sẽ nhỏ hơn rất là nhiều. Và các bạn có thể làm kiểu real time nó tốt hơn. Đấy chính là cái lợi mà khi các bạn sử dụng RTX để xử lý những tác vụ liên quan đến VFX, SFX ở trong những phần mềm ví dụ như là Cinema 4D, rồi Houdini, rồi Octane các thứ vân vân. Thì mấy con RTX nó làm tốt hơn GTX rất là nhiều. Nhiều khi các bạn cứ nói là tự nhiên ra mấy con RTX để làm gì, chơi game thì dở mà làm việc thì nó cũng chẳng ra sao. Thì thực tế là do các bạn chưa đụng đến mà thôi. Khi mà các bạn đã đụng đến mấy con RTX rồi á thì các bạn sẽ thấy sự vượt trội của nó ở trong tác vụ làm việc liên quan đến phim ảnh, nó cực kỳ ngon luôn. Đối với AMD thì sao? Nãy giờ mình nói về Nvidia hơi nhiều đúng không? Đối với AMD thì sao? Đối với AMD á, thì thực sự nó chỉ tốt duy nhất ở trong Blender. Nó chỉ tốt duy nhất ở trong Blender. Và đối với Blender thì lúc nào AMD cũng đưa ra chúng ta những cái benchmark các thứ, cuối cùng vẫn chỉ là phần mềm Blender, một phần mềm support rất tốt cho AMD. Nhưng mà ở trong những phần mềm thông dụng khác thì sao? Maya, Cinema 4D, Houdini, rồi một số phần mềm tích hợp như là Redshift, Octane, nó lại không support cho AMD. Nói không, chỉ có nếu mà nói không support thì chỉ có mỗi Octane và Redshift là nó không support cho AMD thôi. Nó chỉ support cho nhân CUDA. Nhưng mà với Maya, Houdini, rồi Cinema 4D, nó làm ở trên AMD nó cũng rất là tệ. Và gần như là nó chỉ dùng tốt nếu mà các bạn sử dụng card đồ họa của Nvidia mà thôi. Còn đối với card đồ họa Quadro thì sao?
thì nó cũng tiếp tục giống như cái bài là các bạn làm màu ấy, thì nếu như các bạn set ở trong cùng một tầm tiền thì card Quadro nó sẽ không làm tốt như là card đồ họa GTX hay là RTX, bởi vì cái nhân GPU bên trong của nó yếu hơn nếu set trên cùng một tầm tiền. Nhưng nếu như các bạn có rất nhiều tiền thì nó lại là một câu chuyện khác. Nếu mà các bạn có rất nhiều tiền thì với những con Quadro nó sẽ cho các bạn được cái hiệu năng tốt hơn. Ví dụ con RTX 8000 làm gì có con GTX nào có thể so được, đúng không? Ngoại trừ con Titan RTX. Còn nếu mà các bạn sử dụng Quadro ấy thì thực ra cái điểm lợi nhất ở trên những card đồ Quadro khi các bạn xử lý về hình ảnh 3D ở trong những phần mềm như là Maya rồi các thứ ấy, thì cái lợi của Quadro đấy chính là nó support cho các bạn việc xử lý khử răng cưa ngay từ phần cứng. Có nghĩa là khi mà nó có quá là nhiều đường nét cong các thứ vân vân á, thì khi các bạn sử dụng những mẫu card đồ Quadro nhìn nó sẽ là mượt hơn, mượt mà hơn, nhìn nó kiểu nó bay. Nói bay nó cũng không phải, nhưng mà kiểu nhìn nó mượt mắt hơn ấy. Và tiếp theo nữa, ở trên những card loại Quadro nó có một cái lợi nữa, đấy chính là VRAM của nó rất lớn. VRAM của nó cực kỳ to. Và VRAM to nó để làm gì? VRAM to nó để giúp các bạn xử lý những nhân vật, những cái cây cỏ có nhiều chi tiết. Ví dụ nếu mà các bạn đang vẽ một ông người đi, thì cái bộ phận nhiều chi tiết nhất của bạn chỉ có tóc thôi. Và lúc này có thể nếu mà chỉ có tóc như vậy thì 11GB VRAM ở trên con RTX 2080 Ti nó vẫn phải đỡ được. Nhưng các bạn thử nghĩ, bây giờ không phải là người nữa, bây giờ là một con sư tử ở trong bộ phim Lion King ấy. Một con sư tử lông lá khắp người, rồi nhất là lông ở phần đầu này, lông ở phần bờm ấy, thì nó cực kỳ nhiều, làm sao con RTX 2080 Ti có thể đỡ được, đúng không? Thì lúc này các bạn phải cần đến những con như là Quadro RTX 8000, Quadro RTX 6000. Những con đấy có VRAM rất là lớn, tận 20 mấy GB VRAM, hay thậm chí là con RTX 8000 nó có tận 48 GB VRAM. Lúc đấy nó mới gọi là đỡ kiểu thoải mái. Còn với con RTX 2080 Ti á, 11 GB VRAM của nó chắc chắn sẽ thiếu. May ra có con là Titan RTX có 24 GB VRAM thì có thể gọi là đỡ, gọi là tạm tạm. Còn nếu như tốt nhất thì các bạn cứ nên dùng Quadro để có được VRAM lớn nhất. Vì khi mà các bạn xử lý tóc rồi là cây cỏ các thứ ấy, bởi vì chi tiết của nó rất là nhiều. Nhiều khi các bạn vẽ một cái bề mặt da như thế này, nó chỉ có một bề mặt phẳng rồi, đúng không? Nhưng mà khi đối với tóc, nó nhiều chi tiết, nó từng sợi. Cái chi tiết nó rất là lớn, cái lượng poly của nó rất là nhiều. Thế nên là các bạn cần rất là nhiều VRAM để chứa. Nếu mà các bạn nói là thì mình dùng ProC, ok. Nếu mà các bạn dùng ProC thì mình không phải nói được gì. Nhưng nếu như các bạn không dùng ProC thì chắc chắn các bạn sẽ phải dùng là Quadro, bởi vì VRAM của nó rất là lớn. Cuối cùng đấy chính là về render. Chúng ta đã qua đấy chính là làm màu, rồi là cắt ghép, hiệu ứng chuyển cảnh nhẹ, rồi là hiệu ứng text các thứ vân vân rồi, đúng không? Rồi qua được VFX, SFX rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ đến tác vụ cuối cùng, đấy chính là render. Thì đối với render thì chúng ta cũng sẽ phải phân tích ở trên từng mẫu card khác nhau. Đối với AMD hỗ trợ chúng ta cái cực kỳ hay, đấy chính là hệ màu 10 bit. Hệ màu 10 bit ở trên card đồ họa của AMD nó có từ ngay ở cả mẫu card đồ họa rẻ tiền nhất của họ, đấy chính là con RX 560. Lên con RX 570, 580 hay là lên thậm chí là Radeon 7 nó vẫn có 10 bit. Thế nên là việc các bạn render màu ở trên card đồ họa AMD nó là rất phê, bởi vì số tiền các bạn bỏ ra rất là ít nhưng mà khả năng render màu của nó rất là tốt. Và mình nói render màu ở đây là render ở trên phần mềm là DaVinci Resolve nhá. Nhưng khi các bạn làm hiệu ứng nhiều, các bạn render ở trên Adobe Premiere hay là Media Encoder của Adobe ấy, thì lúc này các bạn lại nên sử dụng là card đồ họa GTX nó nhanh hơn vượt trội luôn. Nhưng mà khả năng cân màu của nó lại không tốt. Còn đối với card đồ họa Quadro ở trong tác vụ render thì nó sẽ có tác dụng gì? Thì Quadro nó render nó cũng không thực sự gọi là quá nhanh. Nhưng Quadro nó có một cái mà GTX hay là AMD không bao giờ có thể làm được. Đấy chính là nó có độ ổn định cực kỳ cao. Các bạn có thể cắm nó render từ ngày này qua tháng khác, các bạn cắm render nó 2-3 tháng liên tục không sao. Bởi vì sao? Bởi vì nó thiết kế để chạy như vậy. Nó bên trong của nó có những linh kiện đặc biệt để có thể chạy thời gian dài. Nó có RAM ECC, VRAM của nó là VRAM ECC kết hợp với cả ECC ở trên CPU nữa. Thì nó quá là đỉnh và độ ổn định của nó là quá bá đạo.
Nhưng nếu như các bạn là một người dùng bình thường, các bạn không cần phải render quá là lâu, các bạn render khoảng tầm 8-9 tiếng một ngày, hay là căng lắm các bạn render khoảng tầm 2-3 ngày liên tục, thì việc các bạn lựa chọn những con GeForce hoặc là những con AMD nó cũng rất là kinh tế, thực sự nó rất là kinh tế. Và render mode thì chọn AMD, các bạn muốn tốc độ render nhanh thì các bạn lựa chọn GeForce, các bạn muốn ổn định các bạn chọn Quadro. Ok, vừa rồi là mình đã phân tích cho các bạn việc chọn card các bạn như thế nào sẽ là phù hợp cho nhu cầu của bạn nhất. Thì ý kiến các bạn như thế nào thì hãy comment phía bên dưới nhé. Đây là ý kiến cá nhân của mình, chúng ta cùng thảo luận xem ai sẽ là người đúng nhất. Và còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại nhé.